吸收了一粒玉灵粉尘的萧炎，意外以灵魂连心火，瞬间让全场为之惊艳沸腾，窥见3000焰炎火，却不知他的火将掀起惊天波澜。 Cũng trong lúc Tiêu Viêm đang cùng Hắc Long giao chiến, ở tại bên ngoài đan tháp, Tiểu Y Tiêm vẫn chưa biết chuyện gì. Gương mặt xinh đẹp kiều diễm của nàng thì vẫn đang hờ hững nhìn xuống bên dưới, trong đầu không ngừng hiện lên những ký ức liên quan tới Tiêu Viêm. Thế nhưng, đang trong lúc cô ấy thờ ơ nhìn xuống, thì đột nhiên xuất hiện một trận rung động, làm Tiểu Y Tiên giật mình quay đầu lại. Và không chỉ có nàng, người dân ở Đan Thành cũng biết chuyện đang xảy ra khi từ trên trời cao không ngừng xuất hiện lôi điện giáng xuống. Giờ khắc đó, tất cả hoang mang vô cùng, còn Tiểu Y Tiên, nàng cũng mau chóng chạy tới cửa vào tinh vực để xem xét tình hình. Khi nàng và Thiên Hỏa Tôn giả cùng Tử Nghiên chạy tới nơi thì thấy 3 vị tôn giả của Đan Tháp đang ra sức phong bế tinh vực. Tuy nhiên, khi nghe được tin Tiêu Viêm đang ở trong đó, Tiểu Y Tiên cùng Thiên Hỏa Tôn giả lại cảm thấy vô cùng lo lắng. Đang trong lúc hai người nói chuyện thì Tử Nghiên bất chợt lên tiếng nói: "Tỷ tỷ yên tâm, ta có thể cảm ứng được Tiêu Viêm hắn vẫn còn sống." "Tử Nghiên, làm sao ngươi cảm ứng được?" "Long ấn trong cơ thể hắn là do ta đưa cho, nếu hắn xảy ra chuyện ngoài ý muốn thì long ấn cũng biến mất." Nghe vậy, Tiểu Y Tiên gật đầu, ánh mắt khẽ nhìn vào cánh cửa kia. Theo ánh mắt của nàng nhìn vào, cùng lúc này ở bên trong tinh vực, Tiêu Viêm và Tam Thiên Dị Viêm Hỏa thì vẫn đang bất động, bên ngoài cơ thể họ có từng đợt hỏa diễm sôi trào. Thế nhưng, ở bên trong linh hồn, hai người vẫn đang giao chiến một trận hết sức ác liệt. Mỗi lần hai người va chạm, kinh khí lại không ngừng khuếch tán. Và sau một đòn va chạm mạnh mẽ, cả hai rốt cuộc cũng tách ra, thanh âm Tam Thiên Dị Viêm Hỏa vang lên giọng trầm thấp quát: "Nhân loại, người muốn cùng ta quyết tử hay sao?" Nghe vậy, Tiêu Viêm không đáp, bây giờ anh ấy đã huyễn hóa ra một đóa hỏa liên khổng lồ, vàng rực và ngồi ở bên trong nó khôi phục sức mạnh linh hồn. Ở phía xa, nhìn cảnh tượng này, Tam Thiên Dị Viêm Hỏa tức giận, ngay lập tức nó liền há cái miệng to rồi phóng ra một đạo công kích về phía đóa hỏa liên màu vàng kia. Rất nhanh, ngay khi đoàn ánh sáng kia phóng vào hỏa liên nơi Tiêu Viêm đang tu luyện, thì nhất thời một trận rung động cũng liền bạo phát. Giờ khắc đó, khi đoàn ánh sáng kia đánh vào màn chắn bên ngoài hỏa liên, từng luồng kinh khí cứ thế khuếch tán ra xung quanh. Thấy công kích của mình không thể phá vỡ màn chắn, con hắc long kia ngày càng công kích dữ dội hơn, khiến đóa hỏa liên rung lắc. Nhất thời, từng trận dao động cũng liền bạo phát. Sau một hồi, càng ngày kinh khí tản ra càng nhạt đi, có vẻ như hắc long đã ngày càng yếu. Ở bên trong quả cầu, Tiêu Viêm cũng sớm phát hiện ra điều này. Thế nhưng, như để che đi yếu điểm, con hắc long kia ngày càng công kích mạnh hơn. Giờ khắc đó, nó đã dồn toàn lực vào luồng ánh sáng kia như muốn thiêu đốt Tiêu Viêm. Và rốt cuộc, sau một hồi, vòng ánh sáng bao phủ lấy Tiêu Viêm cũng dần xuất hiện những vết nứt. Ở bên ngoài, ba người Huyền Không Tử cảm ứng được năng lượng bên trong tinh vực đang dao động thì lập tức đi tới. Sau đó, ba người nhanh chóng truyền năng lượng vào quả cầu gia cố cho phong ấn bên trong tinh vực, khiến nó không bị sụp đổ. Thế nhưng ở bên trong đó hỏa linh kia, sau một hồi chịu đựng, Tiêu Viêm đột nhiên gầm lên quát: "Hiện tại cũng nên đến lượt ta rồi." Lời của anh ấy vừa dứt, chỉ trong nháy mắt, khi quả cầu kia tan vỡ cũng là lúc Tiêu Viêm lấy ra huyền trọng xích. Tích tắc sau, trọng xích đã liền vung lên, anh ấy như tia chớp liền phóng về phía trước, chia cắt luồng ánh sáng kia làm hai rồi phá tan nó. Khi đến gần hắc long, nhân cơ hội đó, Tiêu Viêm cũng đập thẳng vào đầu nó một cái, còn hắc long vì vậy cũng lảo đảo rồi lui về phía sau. Chưa hết, nhân lúc hắc long còn chưa kịp định thần, Tiêu Viêm đã lập tức dùng nham thạch ở nơi này hợp lại rồi nhốt nó vào bên trong. Thế nhưng chẳng được bao lâu, khối nham thạch khổng lồ đã từ từ rạn nứt, những âm thanh trầm thấp liên tục tỏa ra. Bất chợt âm một tiếng, một luồng ánh sáng chói mắt đột nhiên bạo phát. Ngay sau đó, từ trong luồng ánh sáng kia, chính con cự long khổng lồ gầm thét liền lao ra và phóng thẳng về phía Tiêu Viêm. Đây chính là một đòn toàn lực cuối cùng. Đối diện với chính con hắc long kia, Tiêu Viêm trên tay long ấn sáng lên, anh ấy như một viên thiên hỏa thạch màu vàng tạo thành mũi tên đã liền vọt về phía trước. Cơ thế vừa lao tới, hai bên vừa gầm lên những tiếng thét chói tai. Chỉ tích tắc ngắn ngủi trôi qua, khi hai bên dùng toàn lực lao tới, trong khoảnh khắc va chạm, một vụ nổ ầm ầm kinh thiên động địa vang vọng 9 tầng trời bạo phát, kinh khí không ngừng tản ra. Sau một hồi giằng co, một tiếng nổ mạnh bất chợt xuất hiện xung quanh thân thể Tiêu Viêm, ngọn lửa kia như muốn thiêu đốt anh ấy. Thế nhưng, Tiêu Viêm vẫn không hề hấn gì, chỉ thấy trong tay, long ấn sáng rực kia ngày càng phát ra ánh sáng chói lóa. Ngắn ngủn vài cái chớp mắt, cả một vùng biển lửa xung quanh đều bị long ấn thu lại và nằm gọn gàng trong lòng bàn tay Tiêu Viêm. Nhìn thấy cảnh tượng này, Tam Thiên Dị Viêm Hỏa lộ ra vẻ khủng hoảng, còn Tiêu Viêm, anh ấy mỉm cười nói: "Ngươi thua rồi." Dứt lời, chỉ thấy con hắc long kia quay đầu bỏ chạy thì Tiêu Viêm đã áp sát, long ấn kia chiếu vào cơ thể nó làm hắc long hóa đá. Sau đó, nó từ từ biến nhỏ lại, cứ như thế cuối cùng, linh hồn của hắc long hóa thành một đốm hỏa diễm rồi bị hút vào bên trong long ấn. Nhìn linh hồn kia tiêu thất, Tiêu Viêm liền nhắm hai mắt trở về thực tại. Đến khi bản thân tỉnh táo lại, trước mắt Tiêu Viêm chỉ có hắc long đang bất động. Hít sâu một hơi, anh ấy chậm rãi lại gần cái xác kia, bàn tay có long ấn màu vàng rực cũng liền chạm vào mi tâm của nó, trên miệng đồng thời nói: "Yên tâm đi, ta sẽ không bôi nhọ thanh danh của ngươi trên bảng dị hỏa." Lời vừa dứt, một luồng ánh sáng chói mắt tỏa ra, con hắc long kia liền biến mất, nó hóa thành một luồng hỏa diễm lơ lửng giữa không trung.
Thấy vậy, Tiêu Viêm hít sâu một hơi, sau đó anh ấy liền thu luồng hỏa diễm kia vào tay rồi ngồi xuống, xong xuôi anh ấy cũng liền tiến hành hấp thu nó. Nhất thời, khi hỏa diễm vừa nhập thể liền khiến cơ thể Tiêu Viêm nóng bừng. Rất nhanh, Tiêu Viêm cũng điều khiển nó và đưa tới không gian phần quyết. Cứ như thế, giống như những lần trước, Tiêu Viêm lại bắt đầu hành trình luyện hóa Tam Thiên Diễm Viêm Hỏa để nó dung nhập cùng hai loại hỏa diễm trước đó. Cũng trong lúc đó, ở tại bên ngoài, sau khi tinh vực yên ắng trở lại, mọi người vẫn chưa rời đi mà đang ở cửa vào chờ đợi Tiêu Viêm. Cách đây không lâu, Huyền Không Tử cũng thử đi vào nhưng chỉ nháy mắt sau, ông đã phải trở ra vì không thể chịu nổi nhiệt độ bên trong. Bây giờ, tất cả mọi người đều vô cùng lo lắng, thế nhưng cũng nhờ Long Ấn vẫn còn đang lóe sáng kia, hy vọng của họ vẫn chưa hết. Theo ánh mắt mọi người nhìn vào cánh cửa, ở trong không gian nóng bỏng và tĩnh mịch kia, thân ảnh Tiêu Viêm ngồi trên đóa hỏa liên cũng từ từ hiện ra. Bên trong cơ thể anh ấy, từng luồng năng lượng mãnh liệt đang không ngừng dao động. Giờ khắc đó, dường như đã đến lúc quyết định. Bất chợt, sau một hồi hỏa diễm bùng phát dữ dội, nó rốt cuộc cũng dung hợp lại với nhau. Đồng thời vào lúc đó, ở bên ngoài, trên mi tâm của Tiêu Viêm lại đột nhiên có một con tiểu hắc long chui ra, rồi từ từ hóa khổng lồ. Sau đó, nó gào thét rồi không ngừng há miệng thu hỏa diễm xung quanh vào trong miệng của mình, làm màu sắc của nó ngày càng đậm hơn. Cuối cùng, khi cự long thôn phệ đủ tử hắc hỏa diễm mới cảm thấy thỏa mãn, thân thể nó từ từ thu nhỏ lại, rồi chui vào mi tâm của Tiêu Viêm. Và chỉ ít giây sau, hai tròng mắt đã đóng chặt hơn nửa năm, cuối cùng cũng mở ra, một hơi thở nóng dị thường chậm rãi theo yết hầu Tiêu Viêm phụt lên. Nhìn ngọn lửa màu nâu tím chớp mắt, Tiêu Viêm vui sướng, đây chính là dị hỏa mới của hắn, nó được sinh ra từ 3 loại dị hỏa dung hợp mà thành. Tới đây, Tiêu Viêm hít sâu một hơi cười nhẹ nói, cuối cùng cũng thành công rồi sao? Hỏa diễm này do 3 loại dị hỏa dung hợp mà thành. Ngày sau, dị hỏa này gọi là Tam Thiên Liên Tâm Hỏa đi. Nói xong, Tiêu Viêm thu dị hỏa lại thì đột nhiên, từ trong người anh ấy một luồng năng lượng kinh người bạo phát, làm kinh khí bắn mạnh ra xung quanh. Đến đây, Tiêu Viêm kinh ngạc nhìn lại cơ thể mình nói, Cửu Tinh Đấu Tông, ta đột phá tới Cửu Tinh Đấu Tông rồi, được như thế này là vì nhiệt độ rèn luyện ở đây sao? Dứt lời, Tiêu Viêm nhìn sang bên cạnh thấy Địa Yêu Khôi đang bất động thì mỉm cười. Ngay lập tức, anh ấy liền thu nó lại rồi lẩm bẩm nói, bây giờ sức chiến đấu của Thiên Yêu Khôi hẳn là mạnh hơn không ít, không biết có thể đơn đấu thắng Mộ Cốt lão nhân hay không. Nói xong, Tiêu Viêm đảo mắt nhìn quanh thì thấy hỏa diễm đã bao phủ nơi đây. Nhìn nó, Tiêu Viêm cười nói, vật gì có thể dùng liền để cho ta đi. Dứt lời, Tiêu Viêm liền nâng bàn tay lên, cỗ năng lượng nóng cháy xung quanh theo bàn tay anh ấy điều khiển liền ngưng tụ lại trước ngực. Cuối cùng, nó liền hóa thành một viên bảo ngọc màu tím. Thì ra, đây chính là hỏa lôi tử. Theo lời Tiêu Viêm, nếu như nó phát nổ, ngay cả đấu tôn cũng gặp phải nguy hiểm. Nghĩ tới đây, Tiêu Viêm mỉm cười. Ngay lập tức, anh ấy liền tiến hành luyện chế thêm. Không lâu sau, khi hỏa diễm ở tinh vực nhạt dần, anh ấy mới dừng lại. Lúc này, trên tay Tiêu Viêm đang là 8 quả hỏa lôi tử. Nhìn nó một lát, xong xuôi, anh ấy cũng liền cất nó đi. Lẩm bẩm vài tiếng, Tiêu Viêm liền ngồi xuống thổ nạp. Cùng lúc này ở bên ngoài, sau khi chứng kiến năng lượng trong tinh vực dao động, thì 3 vị cự đầu của đan tháp cùng mọi người cũng lập tức xuất hiện. Ngay lập tức, cả 3 người liền truyền năng lượng vào quả cầu, làm phong ấn không bị phá vỡ. Vừa làm, 3 người vừa trao đổi vô cùng gấp gáp. Nhìn cảnh tượng này, Thiên Hỏa Tôn giả nhìn sang bên cạnh nói, Tiểu Y Tiên, chúng ta có cần rút lui không? Không, ta muốn chờ hắn. Lời nói vừa dứt, Tiểu Y Tiên cùng Tưởng Nhiên lại nhìn Long Ấn vẫn đang lóe sáng kia, rồi ánh mắt lại hướng về cánh cửa tinh vực. Đến đây thì hết tập 128 phần 5 đấu phá thương khung. Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút vào ngày mai để biết thêm chi tiết trong tập 129 các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại trong những video tiếp theo.